Chào mừng các em đến với kênh Vui học Tiểu học cùng cô Nguyễn Hà. Trong video này, cô sẽ hướng dẫn các em hệ thống thành ngữ tục ngữ luyện thi trạng nguyên tiếng Việt lớp 5 các cấp. em hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký bật chuông kênh Vui học Tiểu học cùng cô Nguyễn Hà để ủng hộ cô ra nhiều video hay hơn. Và bây giờ cô và các em cùng đi ôn tập. Quê cha đất tổ, chịu thương chịu khó dám nghĩ, dám làm, hẹp nhà rộng bụng, cáo chết ba năm quay đầu về núi, góp gió thành bão, nước chảy đá mòn, thắng không kiêu, bại không nản, xấu người đẹp nét. trên kính dưới nhường, trâu bảy năm còn nhớ chuồng, lá rụng về cội, gạn đục khơi trong, ăn ít ngon nhiều ba chìm bảy nổi, muôn người như một, trọng nghĩa khinh tài, uống nước nhớ nguồn, nắng chóng trưa, mưa chóng tối, việc nhỏ nghĩa lớn, áo rách khéo vá, hơn lành vụng may, thức khuya dậy sớm, ngang như cua, cày, cày sâu cuốc bẫm, cầu được ước thấy, năm nắng mười mưa nước chảy đá mòn lửa thử vàng gian nan thử sức gần mực thì đen gần đèn thì sáng muôn người như một chậm như rùa bốn biển một nhà kề vai sát cánh đông như kiến gàn như cóc tía ngọt như mía lùi lên thác xuống gành có mới nới cũ khoai đất lạ mạ đất quen một miếng khi đói bằng một gói khi no đoàn kết là sống chia rẽ là chết xấu gỗ tốt nước sơn mạnh dùng sức yếu dùng mưu ăn quả nhớ kẻ trồng cây ăn gạo nhớ kẻ đâm say dần sàng còn có cha như nhà có nóc con không cha như nòng nọc đứt đuôi trai mà chi gái mà chi Sinh con có nghĩa có nghì là hơn. Muốn sang thì bắt cầu kiều. Muốn con hay chữ thì yêu lấy thầy. Bầu ơi thương lấy bí cùng. Tuy rằng khác giống nhưng chung một dàn. Núi cao bởi có đất bồi. Núi chê đất thấp. Núi ngồi ở đâu? Cá không ăn muối cá ươn. Con cưỡng cha mẹ trăm đường con hư. Ăn quả nhớ kẻ trồng cây ăn khoai nhớ kẻ cho dây mà trồng nên non mới biết non cao lội sông mới biết sông nào cạn sâu nói chín thì nên làm mười nói mười làm chín kẻ cười người chê uốn cây từ thuở còn non dạy con từ thuở hãy còn ngây thơ nước lã mà vã nên hồ tay không mà nổi cơ đồ mới ngoan nực cười châu chấu đá xe tưởng rằng chấu ngã ai dè xe nghiêng anh em nào phải người xa cùng chung bác mẹ một nhà cùng thân yêu nhau như thể tay chân anh em hòa thuận hai thân vui vầy nhiễu điều phủ lấy giá gương người trong một nước phải thương nhau cùng trai tài gái đảm trẻ lên ba cả nhà học nói chỗ ướt mẹ nằm chỗ ráo con lăn trẻ người non dạ, trẻ non dễ uốn, trai thanh gái lịch, giặc đến nhà, đàn bà cũng đánh, trẻ già măng mọc. Khôn ngoan đối đáp người ngoài, gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, anh em như thể tay chân, rách lành đùm bọc dở hay đỡ đần. Con hơn cha là nhà có phúc, Chị ngã em nâng, mùng một tết cha, mùng ba tết thầy, trọng thầy mới được làm thầy, ăn vóc học hay, ông bảy mươi học ông bảy mốt, tiền học lễ, hậu học văn. Nhất tự vi sư, bán tự vi sư, muốn sang thì bắt cầu kiều, muốn con hay chữ thì yêu lấy thầy, không thầy đố mày làm nên, mẹ cha công đức sinh thành ra trường thầy dạy học hành cho hay nhất tự vi sư bán tự vi sư muốn sang thì bắt cầu kiều muốn con hay chữ thì yêu lấy thầy không thầy đố mày làm nên mẹ cha công đức sinh thành ra trường thầy dạy học hành cho hay con hơn cha là nhà có phúc trò hơn thầy là đất nước yên vui cơm cha áo mẹ chữ thầy nghĩ sao cho bỏ những ngày ước mong mấy ai là kẻ không thầy thế gian thường nói đố mày làm nên vua thầy cha ấy ba ngôi kính thờ như một trẻ ơi ghi lòng mười năm rèn luyện sách đèn công danh gặp bước chớ quên ơn thầy con ơi ghi nhớ lời này công cha nghĩa mẹ công thầy chớ quên tạ ơn thầy đã dẫn con vào rừng chi thức, cảm nghĩa cô đã dắt trò đến biển yêu thương. ơn thầy không bằng gốc bễ, nghĩa thầy gánh vác cuộc đời học sinh. ở đây gần bạn gần thầy, có công mài sắt có ngày nên kim. mười năm rèn luyện sách đèn, công danh gặp bước chớ quên ơn thầy. ơn thầy soi lối mở đường, cho con vững bước dặm trường tương lai. Gươm vàng rớt xuống hồ Tây Ơn cha nghĩa trọng Công thầy cũng sâu Chữ thầy trong cõi người ta Dặm dài hoa nắng Trời xa biển đầy Dạy con từ thuở tiểu sinh Gần thầy gần bạn tập tành lễ nghi Công cha áo mẹ chữ thầy Gắng công mà học có ngày thành danh Dòng sông sâu con xào dài đo được lòng người đưa đò ai biết được sự bao la ơn dạy dỗ cao tường hơn núi nghĩa thầy trò như nước biển khơi bạn bè là nghĩa tương tri sao cho sau trước một bề mới nên đi xa mà gặp bạn hiền cũng bằng ăn quả đào tiên trên trời tuy rằng xứ bắc xứ đông khắp trong bờ cõi cũng dòng anh em một con ngựa đau cả tàu bỏ cỏ khi nào trái đất còn quay trái tim còn đập vẫn là bạn nhau chim lạc bầy thương cây nhớ cội xa bạn xa bè lặn lội tìm nhau tình bạn là sợi chỉ vàng nối trái tim của cả thế giới ai ơi nhớ lấy câu này tình bạn là mối duyên thừa trời cho sông cửu long nghìn năm vẫn chảy nghĩa bạn bè mãi mãi không phai suốt đời gắn bó keo sơn cùng chung chí hướng cùng nhau kết tình bạn bè là nghĩa tương thân khó khăn thuận lợi ân cần có nhau tình bạn là vạn bông hoa tình bạn là vạn bài ca muôn màu mùa hoa phượng là mùa thi cử chúc bạn hiền hai chữ thành công gần mực thì đen gần đèn thì sáng thêm bạn bớt thù ăn cùng mâm nằm cùng chiếu lắm kẻ yêu hơn nhiều người ghét chọn bạn mà chơi, chọn nơi mà ở. Trong khốn khó mới biết bạn tốt. Học thầy không tày học bạn. Bầu ơi thương lấy bí cùng. Tuy rằng khát giống nhưng chung một sàn. Nhiễu điều phủ lấy giá gương. Người trong một nước phải thương nhau cùng. Tay bắt tay chung lòng chung sức. Quyết diệt thù cứu quốc bạn ơi. Dù ai đi ngược về xuôi. Nhớ ngày dỗ tổ mồng 10 tháng 3 khắp miền truyền mãi câu ca nước non vẫn nước non nhà ngàn năm đá mòn nhưng dạ chẳng mòn tình dân nghĩa nước một lòng sắt son chim bay về núi trà rang nhớ người chí sĩ cần vương dựng cờ hải vân cao ngất tầng mây giặc đi đến đó bỏ thay không về đứng trên cầu cấm em thề chưa xong nhiệm vụ chưa về quê hương ai qua nông cống tỉnh thanh dừng chân nhớ triệu thị trinh anh hùng ai về hậu lộc phú điền nơi đây bà triệu trận tiền xung phong bạch đằng giang là sông cửa ải tống hà nam là bãi chiến trường đá mòn nhưng dạ chẳng mòn tình dân nghĩa nước một lòng sắt son đất trời nam bộ mênh mông người không khuất phục cây không úa sầu đồn tây dù chắc dù dày thuế nộp đủ đầy đồn ắt phải tan như vậy là cô vừa hướng dẫn các em hệ thống các câu thành ngữ tục ngữ để luyện thi trạng nguyên tiếng Việt lớp 5. Chúc các em luyện thi vui vẻ và đạt thành tích cao ở kỳ thi trạng nguyên tiếng Việt các cấp. Hẹn gặp lại các em ở các video lần sau.